So, first of all, I would like to welcome you all on this teaching session, the teaching of the intermediate state of the intermediate state, like Bardo. So, as I have already mentioned that there are 6 Bardo. So, the first one is the intermediate state of life, and then intermediate state of the dream, intermediate state of the meditation or concentration. And then the fourth is intermediate state of the death. And then the intermediate state of the Dhammata. And last one is intermediate state of the, becoming. So, Siva Bardo, So these are the 6 bardos or 6 intermediate states. So today I'm going to talk about in the intermediate state of the death, the fourth one. Yeah. Trước tiên là thầy xin được chào đón tất cả quý vị đạo hữu đến với cái cuộc buổi học pháp tối ngày hôm nay. Thì như thầy cũng đã giảng cho quý vị là chúng ta có 6 cái loại trung ấm khác nhau, và chúng ta đều biết rằng là thứ nhất là trung ấm cuộc sống, cái giai đoạn trung gian hay là cái trạng thái trung gian là trung ấm thứ nhất, đấy là trung ấm cuộc sống. Cái trung ấm thứ hai là trung ấm giấc mộng, trung ấm thứ ba là trung ấm thiền định, trung ấm thứ tư là trung ấm cận tử, trung ấm của cái chết, cái thứ 5 là trung ấm pháp tánh, và cuối cùng là trung ấm trở thành. Ngày hôm nay thì thầy sẽ giảng tiếp cho quý vị về cái trung ấm thứ tư, đấy là trung ấm cận tử, hay còn gọi là trung ấm của cái chết. Khenpo. So, as I have already mentioned or already talked about the bardo of the death, that the meaning of the bardo or the intermediate state of the death is
Yeah, Khenpo. Okay. So, Mr. Hung, Yes. can you tell saying yes about the bardo or the intermediate state of the dead? So when we talk about intermediate state of the death, as I have already, explained the intermediate state of the death, what is it? The meaning of that is when we are at the moment of the death, when we are on that last moment, last means, when our what we call the elements, the four elements that we have in our body, because our body is made by those things. So at the moment of the death, what happened? All the elements, like earth element, and then water and fire, and then air element, when it dissolves into others, several kind of sign happen to our body, because now we because it's the last moment of this life. So because of that dissolution of the element, that's how we exhaust everything, and then we like apart our mind apart from the body. So that's how we call it death, right? So at the moment of that, from that moment of the sign appears in your body because of the dissolution. From that moment to till the death, till the last breath of yours, that is called the intermediate state of the death, intermediate state of the death, bardo of the death. Yeah. Hôm nay thì thầy sẽ giảng cho quý vị về cái trung ấm của cái chết, hay còn gọi là trung ấm, cái giai đoạn trung gian của cái chết. Giai đoạn trung gian của cái chết hay còn gọi là trung ấm cất tử thì có nghĩa là gì? Thì cái định nghĩa về giai đoạn trung gian của cái chết được định nghĩa là kể từ khi mà chúng ta rơi vào những cái trạng thái hay là rơi vào những cái giây phút cuối cùng của cuộc đời của mình. Khi nào chúng ta rơi vào những cái giây phút cuối cùng của cuộc đời của mình? Đấy là khi cái thân tứ đại của chúng ta nó bị tan rã. Chúng ta biết rằng là cái thân thể của chúng ta thì do 4 cái đại nó tạo nên. 4 cái đại đấy là đất, nước, gió, lửa và không khí. Thì 4 cái đại này vào những cái giây phút cuối cùng của cuộc đời của chúng ta thì nó sẽ tan rã, nó sẽ hòa tan với nhau, và dần dần nó sẽ biến mất những cái đại này. Và cuối cùng là khi mà chúng ta trút cái hơi thở cuối cùng thì đấy chính là cái giai đoạn trung gian của cận tử, giai đoạn trung gian của cái chết, tức là những cái giây phút, những cái khoảnh khắc cuối cùng của chúng ta trước khi mà cái chết xảy ra. Và khi mà chúng ta xuất hiện những cái dấu hiệu như vậy thì chúng ta hiểu rằng là cái chết đang gần đến với chúng ta. Khi đó thì tâm của chúng ta nó sẽ rời bỏ cơ thể để đi ra chỗ khác. Thì đấy là lúc mà đấy chính là cái giai đoạn gọi là trung ấm cận tử. Okay. So firstly, I would like to go through the root text or root what you call verses here. Then I will explain it in detail, about the bardo of the dead. So in these verses here, Kema dala chungi bardo chardu de kunla nga ta jingnam pangjene gangshe rangnam rikpar ngonshe jo bardo nangsu imba shebercha dunchen gala tupe dushi on rangnan jitwe sola dala, sorry, it's not dala. Kema dala chungi. Okay. Kema, sorry, I just read the other verses. Kema dala chiga bardo chadu de kunna chaksim yenzin panchene damga sa lamla ngala maingjo rangri keme namki insupo tuje shata ludan dela khet mita gyuma imba shepercha. That is in Tibetan. So in these verses it says Kema, now when the bardo of dying is done, bardo of dying is dying upon me,
I will abandon all grasping. So I will, here it says I will, but in the teaching, in these verses, it says you should, because it was given by the Guru Rinpoche. It's the instruction of the Guru Rinpoche to us, like a followers, those who do not know much about how to, what to do at the time of the death. So you should abandon all the grasping, yearning, and attachment, which mostly we have, for our body, for our children, for our family members, for our wealth, and many other things that we possess. So you should abandon all kind of grasping, all kind of attachment towards these things. So your mind becomes free from all these things. And then Dhammasa Vingala Mahinju, it means enter undistracted, a state in which the instructions are clear. It means you should remember, or you should follow the clear instruction which was given by your teacher, the spiritual teacher, without any distraction. So that is what he says. And transfer your mind, your own awareness, transfer your own awareness into the space of unborn space. It means you should, transfer your mind to the awareness of the ultimate nature of the, ultimate reality of the phenomena. Or you should transfer your mind to the clear, the clarity aspect of your mind, the ultimate nature aspect of your mind, ultimate reality of your mind. And then, as I am about to leave this compounded body of flesh and blood, now it's, you are about to leave this body of the flesh and blood, you are about, now it's a movement. It means it's a movement of you are dying. You are going to apart from this body of the blood and flesh. You should know, understand the transitory illusions, impermanence nature, and transitory illusions. So that is what it in this verses says. Yeah, Khenpo. Vừa xong thì thầy đã tụng cái lời kệ bằng tiếng Tạng, sau đó thì thầy đã giải thích sơ bộ bằng tiếng Anh để quý vị có thể hiểu một cách tổng quan về cái lời kệ, về cái trung ấm thứ tư là trung ấm cận từ để quý vị hiểu. Sau đây thì sẽ dịch cái lời kệ từ tiếng Anh ra tiếng Việt để quý vị có thể nắm được. Thứ nhất là Kema là aha, oho. Bây giờ khi mà cái trung ấm của cái chết hay là trung ấm cận tử bắt đầu ló rạng hay là trùm lấp lên người của con, thì con nên ở đây là vì là cái lời kệ này là cái lời dạy của bậc đạo sư Liên Hoa Sinh đối với chúng ta, cho nên là đôi khi nó giống như một cái lời người cha, giống như lời của một người thầy giáo nói với đứa con vô minh của mình, nói với đứa học trò vô minh của mình, là con nên từ bỏ tất cả các hình thức tham luyến, tất cả những mong cầu cũng như là tất cả các bám chấp của con. Ở đây tức là chúng ta phải từ bỏ tất cả những cái bám chấp về thân thể của mình, bám chấp về gia đình của mình, bám chấp về tài sản của mình, bám chấp về danh vọng của mình, để làm sao cho cái tâm của mình nó hoàn toàn được tự do, tức là để nó giống như là siêu thăng cảnh giới an lạc. Cái dòng tiếp theo là gì? Dòng tiếp theo là khi đó thì con bắt đầu là gia nhập cái trạng thái, một cái trạng thái con tức là con sẽ gia nhập vào một cái tình trạng hay một cái trạng thái mà những cái lời hướng dẫn rất là rõ ràng. Tức là ở đây chúng ta hiểu rằng là con cần phải ghi nhớ tất cả những lời dạy của bậc đạo sư một cách rất là rõ ràng, không sao nhãng.
Tức là giống như là Đấng Đạo Sư Liên Hoa Sinh đang nói với chúng ta ở cái dòng trên rằng là con nên từ bỏ tất cả những hình thức tham đắm, tất cả những mong cầu, tất cả những bám chấp, và con nên luôn luôn ghi nhớ những lời dạy của Đạo Sư một cách rõ ràng. Và dòng tiếp theo là gì? Là con nên chuyển hóa tâm thức của con, chuyển hóa tâm thức của chính con vào một cái cảnh giới tâm vô sinh. Ở đây được hiểu là gì? Là con nên chuyển hóa cái tâm thức của mình vào cái bản tâm, cái bản chất tối thượng của tâm, hay là vào cái bản tính được gọi là thanh tịnh của tâm của chính con. Và dòng tiếp theo là gì? Là tức là vào cái thời điểm của cái chết thì con bắt đầu, con chuẩn bị sẽ rời bỏ cái tấm thân, hay là cái sự tổ hợp, cái thân gọi là thân giả hợp của thịt và máu này. Khi đó thì con sẽ biết rằng mọi sự đều chỉ là huyễn hóa, mọi sự đều chỉ là gọi là ảo giác tạm thời, hay còn gọi là cái cuộc đời này nó chỉ như bóng chớp, hay là cuộc đời này nó chỉ là một thứ huyễn hóa phù du mà thôi. Như vậy là nói tóm lại là cái lời kệ về dịch ra tiếng Việt là gì? Là khi mà cái trung ấm cất tử nó bắt đầu ló rạng ở trên thân của con, thì con nên từ bỏ tất cả những hình thức tham đắm, hình thức mong cầu, tất cả những bám chấp, và để cho tâm của con đi vào, tâm của con luôn luôn ghi nhớ những lời dạy của Đạo Sư một cách rõ ràng, và chuyển hóa tâm thức của con đến cái cảnh giới tâm vô sinh, hay còn gọi là đến cái cảnh giới của tâm thanh tịnh, hay là đến cái cảnh giới của tâm bản chất tuyệt đối của tâm. Và vào cái khoảnh khắc của cái chết thì con sẽ từ bỏ cái tấm thân giả hợp bao gồm thịt và máu này, và con biết được rằng là cái tấm thân này nó chỉ là một sự huyễn hóa phù du, hay nó chỉ là một cái ảo giác tạm thời mà thôi. Thì đấy là cái nội dung của cái câu kệ, cái lời kệ gốc của trung ấm cận tử Khenpo. So, as we all know about, when we were born to this world, because of the causes, because of our parents, what do you call the substance of our parents, the white and red substance of our parents, because of that, and also the support of the four elements, that's how it develops and it becomes that's how we born in this world, because of these four elements and all these things. Similarly, when we die because these elements, the four elements that we have, it exhausts or it okay, so it dissolves into others element, and that's how it exhausted, and then we died. That's how we die. Like there are many signs appears in our body when we die. There are many, but if I talk about when our element dissolve into other element, then several kind of sign appears on our body. So like when the earth element of our body, when it dissolve into water element, then what happened? A kind of sign that we call it appears like in our body, which we cannot move. It's quite difficult to move our limbs, our body. Sometimes it happens that we cannot even move a little bit, because of that element, the earth element of body dissolve into water element.
That is what it happened, like the sign of the body. And secondly, when the water element it dissolved into fire element, then what happened? The water, like a sweat in our body, or water in our mouth, or in the moisture that we have in our nose, we feel like it is like dry. We feel like it's dry. So that's what happened. The sign appears like that, and then when our element, the fire element, dissolve into the what do you call air element, then what do we feel? Like our from our toe or from our feet, the heat of our feet, or from our body, actually the heat of our body, but it exhausted from the toe of our feet, and then it comes like gradually it exhausted upper part of the body. So then like we feel so kind of cold, because the heat that we have, these things are cease, or it exhausts. That is the sign of that element, the dissolution of that element. And then when our lung means air element, dissolve into the consciousness, then what happened? It says that we usually it is like when we breathe out, we can breathe out a little longer than used to be. But it's quite difficult to breathe in at that moment. Sometimes it's very difficult, or we cannot even breathe in. That's what happened. So that is how the sign of the sign that appears in the body, because of that dissolution of the elements. So that's how gradually gradually it exhausts all kind of energy in our body, and then we die, right? That is the way of dying or exhausting our element. Bây giờ thì trước tiên là thầy sẽ giải thích cho quý vị xem là cái cơ chế của cơ thể của chúng ta chết như thế nào. Thứ nhất là chúng ta biết được rằng là cơ thể của chúng ta là được cấu tạo là một cái sự tổ hợp của tứ đại, bao gồm là đất, nước, gió và lửa. Thế thì khi mà chúng ta sinh ra như thế nào? Trước tiên là phải có sự kết hợp của tinh cha và huyết mẹ. Tinh cha và huyết mẹ cộng với cả cái nghiệp quả của chúng ta, thì chúng ta vào thai của người mẹ, và sau đó nhờ có tứ đại gộp lại với nhau cùng với cả tinh cha và huyết mẹ thì mới hình thành lên chúng ta. Và sau đó thì sau 9 tháng 10 ngày thì chúng ta được cha mẹ của chúng ta sinh ra, và chúng ta bắt đầu một cuộc đời mới, chúng ta gọi là trung ấm cuộc sống. Thế nhưng mà trong quá trình cuộc sống của chúng ta, thì đến khi mà chúng ta chết thì bắt đầu lúc đấy là thân tứ đại của chúng ta bắt đầu tan rã. Tan rã tức là gì? Là tứ đại gồm có đất, nước, gió, lửa và khí, nó bắt đầu là tan hòa vào nhau. Cái đại này hay là cái yếu tố này nó tan hòa vào yếu tố kia, và dần dần nó bị thoát ra khỏi cơ thể của chúng ta, và nó cạn kiệt các cái yếu tố tứ đại đó. Tức là giống như chúng ta hiểu rằng là thân thể của chúng ta bị suy kiệt, bị cạn kiệt, và khi mà tứ đại tan rã và thoát hết ra khỏi cơ thể của chúng ta thì đấy chính là lúc chúng ta chết. Cái cơ chế chuyển hóa của tứ đại ở trong thân của chúng ta cụ thể như thế nào? Thứ nhất là nói về cái yếu tố đầu tiên, đấy là yếu tố đất. Yếu tố đất ở trong cơ thể của chúng ta thì chúng ta hiểu giống như là khi mà yếu tố đất nó được chuyển hóa thành yếu tố nước, thì lúc đấy thì cái dấu hiệu gì xảy ra ở trên thân của chúng ta? Thứ nhất là trên thân của chúng ta cảm thấy rất là khó để có thể dịch chuyển được cơ thể của mình, dịch chuyển được tứ chi của mình. Khi mà yếu tố đất nó chuyển hóa thành yếu tố nước thì khiến cho cơ thể của chúng ta rất là khó chuyển động, chân tay của chúng ta rất khó chuyển động, và gần như là chúng ta không dịch chuyển được cơ thể của mình nữa. Và khi mà yếu tố
đất nó chuyển hóa thành yếu tố nước, dần dần là cơ thể của chúng ta bị mất hết yếu tố đất, thì khiến cho cơ thể của chúng ta hoàn toàn là bất động. Tức là lúc đấy là chúng ta không cử động được nữa, không dịch chuyển được thân thể của chúng ta nữa. Thì đấy là một trong những dấu hiệu của yếu tố đất bị chuyển hóa thành yếu tố nước, tức là thủy. Tiếp theo là yếu tố cái đại, gọi là đại thủy đại, tức là yếu tố nước của chúng ta chuyển hóa thành yếu tố hỏa, tức là cái hơi nóng ở trong cơ thể của chúng ta. Thì khi đó chúng ta thấy rằng cơ thể của chúng ta bị thoát nhiệt, cơ thể của chúng ta bị thoát nhiệt nó thể hiện qua cái việc là chúng ta toát mồ hôi ra, mồ hôi của chúng ta bị toát ra ở trên khắp người. Và có một cái điều đặc biệt là chúng ta bị mất nước, tức là nước của chúng ta, cái yếu tố thủy đại nó bị mất đi, thì dẫn đến là môi của chúng ta rất là khô, môi bị khô, mồm bị khô, và chúng ta nhìn thấy rõ ràng là môi bị đứt nẻ vì khô nẻ. Và khi đó thì cái dấu hiệu trên cơ thể của chúng ta nó rất dễ nhận thấy, và chúng ta thấy là khi nào mà da bắt đầu khô, bị nứt nẻ, đặc biệt là môi và mắt, thì lúc đấy tức là yếu tố thủy đại của chúng ta nó đã bắt đầu đi đến giai đoạn cạn kiệt. Tiếp theo là các yếu tố khác, ví dụ các yếu tố khác mà nó chuyển hóa thành yếu tố gọi là khí đại, thì chúng ta có thể thấy điều này rất dễ, là nhiệt nó cũng bị thoát ra khỏi cơ thể, mà nó cụ thể nhất là ở lưỡi của chúng ta, cũng như là ở bàn chân của chúng ta. Ở bàn chân của chúng ta thấy rằng là chân của chúng ta sẽ bị lạnh, bởi vì là yếu tố nhiệt, yếu tố hỏa nó bị thoát ra ở đầu cái ngón chân. Ở dưới lòng bàn chân của chúng ta là bắt đầu nó lạnh từ dưới các ngón chân, lạnh lên bàn chân và lạnh dần lên phần trên của cơ thể. Thì đấy chính là lúc mà yếu tố hỏa, tức là nhiệt ở trong cơ thể, nó bị thất thoát dần đi và nó bị mất đi. Và khi nào mà yếu tố hỏa đại nó bị mất hết, tức là khi đó là cơ thể của chúng ta trở nên lạnh ngắt, tức là lúc đấy là chúng ta bị hết năng lượng sống, là chúng ta cũng là chết. Tiếp theo là yếu tố khí. Lung là khí, tức là khi mà khí chuyển hóa thành thức, khí chuyển hóa thành thức, thì chúng ta để ý rằng là vào cái giai đoạn cuối của cuộc đời của mình thì chúng ta hít thở rất là khó, đặc biệt là cái hơi thở ra thì nó khá là nặng nề và nó dài. Cái hơi thở ra thì rất là nặng nề và dài, nhưng mà rất là khó để hít hơi vào. Thở ra thì rất là dài, nhưng mà hít vào thì lại gần như không có, tức là hơi bị đứt hơi, tức là gần như lúc đấy là chúng ta đang chuẩn bị chút cái hơi thở cuối cùng, thì là chỉ có hơi thở hắt ra, hơi thở ra, mà lại không có hơi thở ngược lại là hơi thở vào để lấy cái khí để nuôi cơ thể. Thì khi đó cơ thể của chúng ta nó bị thoát khí, mất hết khí, thì lúc đấy thì chúng ta rất khó để có thể hít được hơi vào, và lúc đấy đồng nghĩa với việc là khí đại ở trong cơ thể của chúng ta đã thoát hết ra, và chúng ta sẽ chút cái hơi thở cuối cùng, và cuối cùng thì chúng ta sẽ từ giã cõi đời này. Đấy chính là những cái dấu hiệu rất dễ thấy để thấy rằng là khi tứ đại tan rã, tứ đại tan hòa vào nhau và thất thoát hết, thì đồng nghĩa với việc là toàn bộ cái năng lượng sống của cơ thể của chúng ta cũng bị mất hết, và cuối cùng là chúng ta sẽ bỏ đi cái cơ thể này, mất đi cái thân thể này. Thì đấy chính là cái cách thức mà chúng ta sẽ chết như thế nào. Thì thầy nói như vậy để quý vị hiểu. Khenpo. And then our consciousness dissolve into sky. It says dissolve into sky. So it means our consciousness dissolve into unconsciousness state of mind. That is what it is. When we say consciousness dissolve into sky, means the consciousness that we have, it dissolve into unconsciousness level. Then we become like unconscious, we become unconscious for a few moments, and then what appears, what arises, then you may, like it arises like a clear sky, which is blue, like there is no any cloud, like a clear sky. So at that moment, it is said that there is Ji vessel, means a base, like a clear light. We call it clear light. So at that moment, many ordinary people, they do not understand, or they do not recognize what it is, So it appears in a few moments and it disappears.
But those who are practitioner, they can recognize that that is the he, also a clear light. So they recognize it and they remain in a state of what you call non-duality, or they recognize it and remain at that what you call that state of mind. They remain at, because they recognize is a clear light. So without having any kind of afflicted emotions, without having any desire towards it, without having any angers toward it, or illusion or delusion, they just be aware at the moment, at that clear light, without having any distraction. That's how, many advanced practitioners, when they die, they remain in a tukdam state. I'm kind of meditative state, so that's how they remain on that, because they recognize it and they remain for few days, for few moments, like then that's how they remain it. So that is how, if you really understand and recognize at that clear light, without any afflicted emotions, with your pure awareness, then that's how you can be liberated, or you can be born in a one, what do you call, the pure land after that. So that is how it happened. Yeah. Ở đây thì chúng ta phải hiểu thêm một chút nữa, tức là khi mà cái yếu tố khí nó chuyển hóa thành yếu tố thức, thì sau đó thì ở vào cái giai đoạn cuối cùng của cái trung ấm cuộc sống của chúng ta, là trung ấm cận tử của chúng ta, thì lúc đó thì thức của chúng ta sẽ chuyển hóa thành vô thức. Tức là khi mà tâm thức của chúng ta rời bỏ cái cơ thể của chúng ta và hòa tan vào bầu trời, hòa tan vào không gian, thì khi đó thì chúng ta trở nên bất tỉnh. Tức là chúng ta hoàn toàn trở nên bất tỉnh. Tức là khi mà tâm thức của chúng ta rời bỏ cái cơ thể này, cái tâm thức của chúng ta nó hòa vào không gian, hòa vào bầu trời, thì khi đó thì chúng ta trở nên bất tỉnh. Và cái điều gì xảy ra ở trong cái khoảnh khắc này? Ở trong cái khoảnh khắc này thì cái người mà có tu tập, người ta sẽ nhận thấy trong cái khoảnh khắc mà tâm thức rời bỏ cơ thể đó thì sẽ xuất hiện ánh tịnh quang. Ánh tịnh quang này sẽ xuất hiện trong một cái khoảnh khắc rất là ngắn. Nhưng mà những người bình thường, những người không có tu tập Phật Pháp thì người ta không hiểu được đấy là ánh tịnh quang. Người ta không nhận ra được ánh tịnh quang. Và chỉ có những người mà tu tập giáo Pháp, tu tập Phật Pháp thì mới hiểu được ánh tịnh quang. Và những người mà tu tập Phật Pháp thì người ta thấy được ánh tịnh quang, và người ta sẽ tiếp tục là an trú ở trong cái trạng thái đó, và người ta sẽ tiếp tục thiền định ở trong trạng thái đó. Thì tiếng Tạng nó gọi là Thu đêm, tức là người ta sẽ thiền định ở trong trạng thái tịnh quang đó. Bởi vì khi mà người ta vào cái thời điểm cuối cùng của cuộc đời của mình, thì khi đó thì người ta sẽ phải giữ cho tâm thức của mình hoàn toàn là không bị ô nhiễm bởi những cảm xúc nhiễm ô, như là sân giận, như là tức tối, như là ảo tưởng, ảo giác. Tất cả những cái cảm xúc nhiễm ô thì đều bị gạt hết khỏi đầu. Thì khi đó thì với một cái tâm thanh tịnh, với một cái tâm bất nhị, thì người ta sẽ nhận thức được cái ánh sáng tịnh quang. Và cái ánh sáng tịnh quang đó chính là cái điều kiện để giúp cho người ta đi được đến cõi tịnh độ, tức là đi được tái sinh vào các cảnh giới an lành. Thì với những người mà có tu tập Phật Pháp thì vào thời điểm đó người ta sẽ an trú ở trong ánh sáng tịnh quang, và người ta sẽ tiếp tục thiền định trong cái khoảng thời gian đó. Và với những người mà tu tập rất cao, những hành giả bậc cao, thì người ta sẽ tồn tại ở trong cái trạng thái thiền định vào cái thời điểm tịnh quang xuất hiện đó. Và đôi khi là những người ta sẽ tồn tại ở trong trạng thái thiền định đấy không phải là chỉ một chốc một lát, mà có thể là người ta tồn tại trong trạng thái thiền định đấy trong vài ngày. Thì đấy là cái thời điểm mà tâm thức của chúng ta nó rời bỏ cơ thể của chúng ta, lúc đấy thì sẽ xuất hiện ánh tịnh quang. Khenpo.
So at the moment of that bardo, the bardo of the death, you should, try your best not to attach anything that you have. Like you have, there are many things that you earn in this life, within this life. Like if you have a power, or if you have a fame or wealth, or if you have very good friends, many friends, many followers, or whatever you have, any good things that you have in your life, you shouldn't attach to those things, because the nature of these things are impermanent. Sooner or later, it is going to be exhausted. And at the very moment of the death, all these things are useless. You cannot even take a small needle with you. You cannot even take your own body, which you love the most in your life, in your world. So understand the nature of all these things and shouldn't attach to those things. Understand the nature of impermanence, and then shouldn't attach to all the phenomena, all the wealth, all the fame that you have. And remember the instruction, the pure instruction of Buddha, Bodhisattvas, and spiritual masters. Remember all this clearly. That's, without any distraction, and try your best to be aware in a natural state of your mind. Try to be aware of the impermanence nature, the selflessness, ultimate truth. Try to remain on that. And that's how, if you do that, then you can able to, or you can able to have a very stable mind. You can able to have a very peaceful mind, because what is the most important at the time of the death? The good things that you have done in your life, this life, like if you practice dharma or sadhana, if you help other people for the sake of all others, if you practice any, if you engage in any practice which what you call, which makes your mind clear, which purify your minds, like such as like morality. If you practice morality for the sake of the purity of your mind, if you practice samadhi, if you practice wisdom, these are the most important that at the time of the death that you have done in this life. And at the time of the death, the second important thing is your mind. What kind of mind you are carrying at that moment? If your mind is so peace, if your mind is so stable and peace, this matters a lot, because the next moment of this mind is the child of this mind. So it is very important to have a peaceful mind at the moment of the death, because the next moment that you have other mind, which is the stream of this mind. So the stream of mind will be the same as before. If your mind is so pure, then next moment, next mind of yours, it will be so pure. If the time of the death, if you are carrying a very negative mind, then the next mind that you will have, that will be so negative also. So one must understand it clearly and try to be in a peace moment, try to understand the nature of your mind, try to understand the reality of phenomena which we call the impermanence nature, and try to remain on that nature. That is how you can develop the awareness, develop your wisdom. At the moment of the death, it will help you a lot
to have a very peaceful death, as well as, you know, very good future life. Yeah, thank you very much, Khenpo. Ở đây thì quý vị chú ý lắng nghe một chút là vào cái thời điểm chúng ta cận tử, tức là vào cái thời điểm mà chúng ta chuẩn bị chút cái hơi thở cuối cùng ấy, thì chúng ta cần phải làm gì? Vào cái thời điểm gọi là cận tử thì chúng ta cần phải cố gắng để mà hiểu được một điều rằng là mọi cái bám chấp của chúng ta đều sẽ là vô nghĩa. Bởi vì tất cả những thứ mà chúng ta đã kiếm được ở trong cuộc đời này, tất cả quyền lực mà chúng ta đã tích lũy trong cuộc đời này, tất cả sự nổi tiếng mà chúng ta có được trong cuộc đời này, tất cả sự giàu có mà chúng ta có được trong cuộc đời này, tất cả những người bạn tốt mà chúng ta có được trong cuộc đời này, tất cả những đệ tử, con nhang, những kẻ đi theo chúng ta trong cuộc đời này, thì tất cả những điều tốt đẹp, quý giá, quý báu mà chúng ta có được trong cuộc đời này, chúng ta sẽ không mang theo được bất cứ một cái gì cả. Tất cả những thứ đó đều có bản chất là vô thường, và chỉ trong vòng ít lâu nữa, chẳng chóng thì chày, thì cái chết đến thì chúng ta phải để lại tất cả mọi thứ đó. Mọi thứ của cải, vật chất, danh vọng đấy đều phải để lại hết, và chúng ta không mang theo được bất cứ một cái gì cả. Và kể cả cái thân thể này, kể cả cái cơ thể quý báu đẹp đẽ này, cái thứ mà chúng ta quý giá nhất trên cõi đời này, thì chúng ta cũng không thể mang theo nó được, và chúng ta cũng không thể giữ nó được. Như vậy chúng ta cần phải hiểu được bản chất của tất cả mọi sự vật và hiện tượng này trên cái cõi đời này. Chúng ta phải hiểu được cái bản tính vô thường của mọi sự vật và hiện tượng, và chúng ta cố gắng an trú trong cái giây phút đó. Lúc đó, vào lúc cận tử đó, chúng ta cần phải nhớ lại những lời dạy của chư Phật, chư Bồ Tát, chư vị đạo sư tâm linh của chúng ta, và chúng ta ghi nhớ những cái lời dạy của các bậc đạo sư đó, đạo sư tâm linh đó một cách rất là rõ ràng, để chúng ta hiểu được cái bản chất của mọi sự vật hiện tượng đấy là đều là vô thường. Và chúng ta hiểu rằng bản tánh của tâm của chúng ta là trống không, bản tánh của tâm của chúng ta chính là cái sự thật tuyệt đối, và chúng ta hiểu rằng tâm của chúng ta sẽ tiếp tục đi theo chúng ta đến cái cuộc đời tiếp theo. Và khi đó, vào cái thời điểm cận tử đó, thì có cái điều gì thì đi theo chúng ta? Tất cả những cái thiện hạnh mà chúng ta đã làm ở trong quá khứ sẽ giúp cho chúng ta có được một cái tâm rất là bình an. Tất cả những cái điều quan trọng nhất trong cuộc đời vào cái lúc mà cận tử là cái gì? Đó là những cái thiện hạnh tốt đẹp mà chúng ta đã làm trong quá khứ. Ví dụ như tất cả những giáo pháp, tất cả những nghi quỹ, những pháp tu mà chúng ta đã thực hành khi chúng ta còn đang sống, tất cả những việc làm tốt đẹp đối với người khác mà chúng ta đã giúp đỡ được cho những người khác, tất cả những điều mà chúng ta đã làm để tịnh hóa tâm thức của mình. Một cuộc đời đức hạnh, một cuộc đời đạo đức mà chúng ta đã sống, và những nỗ lực để thiền định, để đạt được sự tịnh hóa tâm thức của chúng ta và đạt được sự an định của tâm và phát triển được trí tuệ, thì đó là những thứ quan trọng nhất vào thời điểm chúng ta cận kề cái chết. Tức là toàn bộ những thiện hạnh, những việc làm tốt đẹp, những công đức mà chúng ta đã tích lũy được, thì đó là những thứ quan trọng nhất đối với chúng ta vào thời điểm cận tử. Bởi vì tất cả những điều đó sẽ giúp cho chúng ta có một cái tâm thức rất là bình an, một cái tâm thức rất là an lành, để chúng ta có được một cái chết rất nhẹ nhàng. Và ngay sau đó, ngay sau cái thời điểm chết đó, thì tâm thức của chúng ta sẽ chuyển hóa sang một giai đoạn mới, sang một cuộc sống mới. Và nếu như cái tâm thức của chúng ta lúc mà cận tử nó rất là bình an, nó rất là an lạc, nó rất là hoan hỷ, thì tâm thức của chúng ta ở trong cuộc đời tiếp theo cũng sẽ bình an, cũng sẽ hoan hỷ tương tự như vậy. Nhưng nếu tâm thức của chúng ta vào cái thời điểm cận tử vẫn còn đầy những thứ bám chấp, vẫn còn đầy những thứ sân giận,
vẫn còn đầy tham luyến, vẫn còn đầy những ảo tưởng, thì đương nhiên là tâm thức của chúng ta ở cái cuộc đời tiếp theo, tức là cái khoảnh khắc sau khi mà chúng ta chết, thì nó cũng đầy những yếu tố tiêu cực như vậy. Như vậy chúng ta luôn luôn phải quán chiếu về cái bản chất vô thường của mọi vật và hiện tượng, và quán chiếu đến bản chất thanh tịnh của tâm thức của chúng ta. Và như vậy thì chúng ta hãy luôn luôn an trú ở trong tĩnh tại, ở trong vô thường, để khi mà vào cái khoảnh khắc cận tử, chúng ta có được sự bình an tốt nhất của tâm thức của chúng ta. Thì có như vậy thì chúng ta sẽ có được một cái chết bình an, và tâm thức của chúng ta sẽ có được một cái sự tiếp nối bình an, giống như là cái thời điểm trước khi chúng ta chết. Khenpo. So that is how you can do the practice, and all these things happen, all these things will happen if you really do the practice at the moment of the life, at the birth of this life. If you do this, and then it will be very familiar and very easy practice for you. And then at the moment of the death, you can also do it nicely. And so you can also help those people, those who are dying. You can give this instruction and try your best to give unconditional love and compassion to these people, this person at the moment, and try, read some sutras that talk about the instruction about, So these things are really very helpful for those people. Như vậy thì quý vị đã hiểu cái tiến trình của một người sẽ chết như thế nào, và tiến trình tâm thức của chúng ta sẽ thay đổi như thế nào. Vậy thì quý vị hãy thực hành cái điều này trong cuộc sống hàng ngày, để khi mà bản thân quý vị rơi vào cái trạng thái cận tử, trạng thái gọi là trung ấm của cái chết nó đến, thì quý vị sẽ cảm thấy cái chết của quý vị nó sẽ rất là nhẹ nhàng và an lạc. Với những người khác, khi mà chúng ta thấy họ ở trong trạng thái hấp hối, thì chúng ta hoàn toàn có thể giúp đỡ họ như vậy. Tức là chúng ta cũng sẽ nói với họ về cái sự vô thường như vậy, và sẽ đưa ra những cái lời hướng dẫn như vậy cho tâm thức của họ. Và tốt nhất là chúng ta sẽ phát khởi một cái tình yêu thương vô điều kiện, một cái tâm từ bi vô điều kiện hết sức là thanh tịnh với cái người mà đang hấp hối đó. Chúng ta tụng chú, tụng kinh cho họ, và đưa ra những cái lời hướng dẫn như vậy cho họ, để giúp đỡ cho họ có được một cái chết bình an. Như vậy đấy là cái điều mà chúng ta có thể giúp đỡ cho người khác vào cái thời điểm cận tử, thời điểm hấp hối. Khenpo. So now the fifth. Hello. Yes, Khenpo. Okay, can you hear me? Yeah, I can hear you. So that is about the bardo of the death. Now, So the next one is the bardo of the Dhammata. So here, firstly, I will go through the root verses here. Kemadala chungi bardo chardo de kulang antajing nang panche ne gansha rana rik pangoshi jo bardo nang su imba shibercha. Dunchin gala to betuji on rana jitu tola magic shi. So here it says, Kema, now when the bardo of Dhammata is dawning upon me, I will abandon all fears and terror. It means you should abandon all the fears of this what we call the when you are in the Dhammata, the birth of Dhammata, many things appears, such as like the peaceful deities and the wordful deities. It appears there, and there are many, such as like a light, and such as like the what you call rays, and scary kind of very horrible kind of sounds, horrible kind of lights, very bright, and also the rays which we cannot even see those things. It is quite difficult because of that brightness. So these things appears at the moment of the Dhammata, the birth of the Dhammata. So here it says you shouldn't
you shouldn't be afraid of all these appearances, because it is your own display of your mind. It is your own manifestation. It is your manifestation of your own mind. So there's means recognizing whatever appears as the natural display of the awareness. One should recognize it and do not be scared about all these things. I will know it to be the way this bardo unfolds. So you should know, you should understand, you should know this is the way this bardo unfolds. That is how, at the moment of the bardo of the Dhammata, it appears because of your own mind, because it is the display of your wisdoms. So that is what it says. Now that you have reached this moment, which is very critical, which is very important and critical point. If you understand and recognize these appearances, these are your own display of your awareness, then it will help you to liberate oneself, because you will understand the nature of your own mind, the ultimate nature of your own mind. And without having any kind of fear, any kind of, attachment and any kind of aversion towards it, you will simply remain remain in awareness without having any afflicted emotions, free from all the afflicted emotions. So that this is very crucial point, very important point. Do not fear this natural manifestation of your own mind, which is, the peaceful and wrathful deities. It appears there. So do not afraid about all these things, because it is your own manifestation. It is your own display of mind. Yeah, Khenpo. Như vậy là vừa xong thì thầy đã giảng với quý vị về trung ấm cận từ và cách thức quý vị cần phải thực hành như thế nào để có được một cái chết bình an, và cũng như là cách thức quý vị sẽ giúp đỡ cho những người mà ở vào trạng thái cận từ, trạng thái hấp hối như thế nào. Bây giờ thì thầy sẽ chuyển sang cái trạng thái hay là cái giai đoạn trung gian thứ 5, đấy gọi là giai đoạn trung gian pháp tánh. Thầy vừa mới tụng cái lời tiếng Tạng cho quý vị, và bây giờ thì sẽ sinh ra cái lời tiếng Việt cho quý vị. Dịch một cách rất là nôm na và rất là sát như thế này. Kema là aha oho, khi mà trung ấm pháp tánh bắt đầu ló rạng hay là bao trùm lên con, thì con cần phải từ bỏ tất cả các cái nỗi sợ hãi và cái nỗi kinh hoàng. Khi đó thì con cần phải nhận thức ra được rằng là bất cứ cái gì mà xuất hiện đều là sự hóa hiện một cách tự nhiên của tri giác của con, hay là ý thức của con, hay là trí tuệ của con. Ở đây tại sao nó lại có cái việc là con phải không được sợ hãi, con không được kinh sợ và con không được sợ hãi? Bởi vì vào cái thời điểm mà chúng ta cái tâm thức của chúng ta nó thoát khỏi cơ thể, thì chúng ta sẽ thấy có rất nhiều ánh sáng, có thứ ánh sáng xuất hiện, và có những cái thứ ánh sáng nó sáng rực rỡ, nó sáng chói lòa, khiến là chúng ta còn không dám nhìn vào đó, thì chúng ta không nhìn thấy gì cả. Và có rất nhiều cái vị bổn tôn, trong đó có những vị bổn tôn hiền hòa và có những vị bổn tôn phẫn nộ xuất hiện và khiến cho chúng ta rất là sợ hãi. Thì vào lúc này thì là lúc mà chúng ta càng cần phải ghi nhớ những lời dạy của chư Phật, chư Bồ Tát, cũng như là lời dạy của chư vị đạo sư, là cái gì sẽ xảy đến sau khi cái giai đoạn trung ấm cận tử, thì đến giai đoạn trung ấm pháp tánh là gì? Là rất nhiều loại ánh sáng khác nhau, ánh sáng đẹp cũng có, ánh sáng rực rỡ cũng có, ánh sáng chói lòa cũng có, và rất nhiều hiện tượng xảy ra, rất nhiều bổn tôn xuất hiện, bổn tôn hiền hòa, bổn tôn an bình và bổn tôn phẫn nộ đều xuất hiện cả.
Và vào lúc này thì chúng ta cần phải rất là không được sợ hãi, không được kinh sợ, và chúng ta cần phải hiểu được một điều rằng tất cả những điều xuất hiện đó đều chỉ là sự hóa hiện, hay là sự phóng chiếu, hay là sự phản chiếu của tâm thức của chúng ta mà thôi, sự phản chiếu, sự phóng chiếu của trí tuệ của chúng ta mà thôi. Cho nên là chúng ta không được phép sợ hãi, không được phép kinh sợ vào chính cái thời điểm này. Bởi vì con nên biết rằng là vào cái thời điểm trung ấm này xảy ra, vào cái thời điểm trung ấm này xảy ra thì chính là tâm thức của con hay trí tuệ của con mở ra. Và bây giờ khi mà con đã tiếp cận đến cái thời điểm này, đây là một cái thời điểm mà vô cùng là quan trọng, một thời điểm vô cùng là trọng yếu. Thì khi đó tức là tâm thức của chúng ta hoàn toàn phải không có những cái cảm xúc ô nhiễm như là tham luyến, như là bám chấp, như là sân giận. Và đây là cái thời điểm mà nhận thức của chúng ta, hay là tâm thức của chúng ta, hay là trí tuệ của chúng ta cần phải nhận thức được cái bản tâm, cái bản chất chân thật của tâm thức của chúng ta. Và chúng ta sẽ không sợ hãi khi mà chúng ta nhìn thấy những cái hóa hiện tự nhiên của những bổn tôn phẫn nộ và những bổn tôn an bình. Tức là khi đó thì có 100 vị bổn tôn an bình và phẫn nộ sẽ xuất hiện, thì chúng ta không được phép sợ hãi vào cái thời điểm này. Thì đấy chính là cái lời giải thích, cái lời kệ gốc của cái đoạn nói về tâm pháp tánh, xin lỗi là trung ấm pháp tánh của cái trung ấm này. Khenpo là. So here it says that you should abandon all kind of fears and terror when it appears, when the peaceful and wrathful deities appears. It says that. Why? Because if you have a fear, if you feel so scary, if you feel so scary about all these appearances, then within this moment, it will disappear. The display or the peaceful deities will disappear. So that is why it says you shouldn't. You should abandon the fears, and instead of having fear about it, instead of that, you should have a kind of understanding. You should have a kind of awareness about all these things, all these appearances. Whatever appears, it appears because of your own mind. It is a display of your mind. And you should understand it, and without having any fear, try to be aware with your purity of your mind, free from afflicted emotions, free from desire, aversion, and all these things. So that's how you can liberate oneself, from all the afflicted emotions. Otherwise, if you fear about all this display of your mind, all this peaceful deity, because it could be very scary, because the way that it appears, it is very fearful. It is like a horrible, because it appears with the very horrible sounds. It appears with the unbearable kind of light and rays. And you may feel that you are in the very narrow path and ambush kind of field, very dangerous things, it appears. But still, you should have an awareness that all these things are impermanent. It is my own, it is my manifestation of my own mind. And the nature of itself is impermanent. So you shouldn't have any kind of fear, any kind of desire about it. Just remain in awareness. That's how you could liberate oneself. That is why it is said that you should abandon all the fears. Otherwise, it will disappear. Then when it disappears, then you can. It will not appears again and again, so then that's why it says. Yeah.
ở đây thì chúng ta phải hiểu là tại sao cái lời kệ lại nói rằng là chúng ta không được sợ hãi, chúng ta không được kinh sợ. Bởi vì ở đây thì dù khi mà các vị bổn tôn an bình hay bổn tôn phẫn nộ xuất hiện, rồi có những cái hình tướng rất là kinh sợ xuất hiện, có những cái âm thanh khủng khiếp, âm thanh chói lòa, chói tai, rồi những cái ray of light, tức là những cái cột ánh sáng, những cái tia sáng nó rất là mạnh mẽ, chói lòa, nó xuất hiện, thì tất cả những cái điều khủng khiếp, những cái điều kinh sợ, điều ghê sợ đấy, chúng ta không được phép sợ hãi. Tại sao chúng ta lại không được phép sợ hãi? Bởi vì chúng ta phải hiểu rằng tất cả những hình tướng đó xuất hiện đều là sự hóa hiện, đều là sự phản chiếu của tâm thức, của trí tuệ của chúng ta mà thôi. Chúng ta không được sợ hãi, bởi vì khi mà chúng ta sợ hãi thì tất cả những vị bổn tôn đó, bổn tôn an bình hay bổn tôn phẫn nộ đó sẽ biến mất và sẽ không quay trở lại nữa. Và khi mà chúng ta thấy tất cả những cái hình ảnh, những cái âm thanh đó xuất hiện, thì chúng ta cần phải tiếp tục an trú ở trong tỉnh giác, và chúng ta luôn luôn ý thức được rằng là mọi thứ đều là vô thường, kể cả những điều đáng sợ, đáng kinh khủng khiếp đó rồi cũng sẽ biến mất đi mà thôi. Và luôn luôn trong tâm thức của chúng ta vẫn phải giữ tỉnh giác và luôn luôn ý thức được về quy luật vô thường. Mọi thứ đều sẽ trôi qua một cách rất là nhanh chóng. Và khi mà chúng ta an trú ở trong tỉnh giác như vậy thì chúng ta sẽ tịnh hóa được cái tâm thức của mình, và cái tâm thức của chúng ta lúc đó hoàn toàn là không bị ô nhiễm, không bị nhiễm ô bởi những cái cảm xúc tiêu cực như là tham lam, bám chấp, sân giận, rồi là ái ố, rồi là ảo tưởng, ảo giác. Tâm thức của chúng ta hoàn toàn là thanh tịnh và không bị nhiễm ô, thì khi đó thì chúng ta sẽ tự giải thoát cho bản thân mình khỏi tất cả những cái ràng buộc, cả những trói buộc đó. Dù là có những cái âm thanh rất là ghê sợ xuất hiện, những hình ảnh rất là khủng khiếp xuất hiện, thì chúng ta vẫn an trú ở trong tỉnh giác, và chúng ta không sợ hãi, không bị tất cả những cái điều làm cho chúng ta lo sợ đấy nó cuốn chúng ta đi. Và vì chúng ta luôn luôn tĩnh tại như vậy thì chúng ta sẽ thấy được rằng là mọi thứ xuất hiện đấy đều chẳng qua chỉ là sự hóa hiện của tâm thức của chúng ta mà thôi, tức là biểu hiện tâm thức của chúng ta mà thôi. Do vậy chúng ta không có gì phải sợ cả, và chúng ta vẫn tiếp tục an trú ở trong cái sự tỉnh giác như vậy. Và khi mà chúng ta hiểu rằng mọi thứ xuất hiện ở trong tâm thức của chúng ta đều có bản tính là vô thường. Vô thường tức là gì? Là nó xuất hiện và nó sẽ sớm mất đi mà thôi. Dù nó có kinh khủng đến mức độ như thế nào đi nữa thì chúng ta vẫn tiếp tục an trú ở trong sự tỉnh giác như vậy. Và như vậy là chúng ta sẽ có thể tự giải thoát cho bản thân mình, và chúng ta sẽ loại bỏ tất cả những nỗi sợ hãi, và chúng ta hiểu được một bản chất của sự vật và hiện tượng đấy đều là sự hóa hiện của tâm thức của chúng ta. Thì đấy chính là cách thức tâm của chúng ta sẽ ứng xử vào cái thời điểm ở trung ấm pháp tánh như thế nào. Khenpo. So that is how you can, practice. And for the ordinary people, those who do not practice about all these things, those who do not practice like meditation, or those who do not practice about all this impermanence nature and selflessness, and the purity of your mind, free, make your mind free from all kind of afflicted emotion. Those who do not know that, then it is quite difficult for them to practice, and that is why you can see many Tibetan, when someone die in their family, they ask some monks to come and do jito, puja, or puja. So in that puja, it calls the soul of the dead person, and in that instruction, it gives empowerment to this to that soul, and teaches them how to do, what to do at that moment, teaches the path of the impermanence and selflessness nature and the purity of the mind and all these things, and try their best to do
something for the dead person. So it may help to this person, to find a very peaceful path, and also, the favorable next life also. So that is why within this 49 days of the when the person died, within these 49 days, their family members and their friends do their best, like for the dead person, because it helps to them, such as like they give or they offer Buddha, Dharma, and Sangha, and also give some support to all other poor people, such as like food and other things, and to also offer butter lamps to Buddha, Dharma, and Sangha, and many other things, such as like reading sutra, meditation by themselves, and also reading the Bardo teachings. Many things they do because it helps. Within these 49 days, it helps to those person, because it instruct this soul to what to do or what not to do. So that is how we can help oneself as well as other person. Khenpo. Như vậy ở trên thì thầy đã giải thích về cái trung ấm pháp tánh, tức là cái giai đoạn ngay lập tức sau khi mà cái tâm thức của chúng ta rời khỏi cơ thể, tức là kết thúc cái giai đoạn trung ấm cận tử thì sang giai đoạn trung ấm pháp tánh. Vào lúc này thì với những người mà bình thường, tức là những người mà không thực hành giáo pháp, tức là không thực hành Phật pháp, không hiểu Phật pháp, những người mà trong cả cuộc đời của mình sẽ không bao giờ thực hành thiền định, không bao giờ thực hành quán chiếu về quy luật vô thường, về quy luật vô ngã, không bao giờ làm các cái việc để tịnh hóa tâm thức của mình, không bao giờ mà làm những việc để cho tâm thức của mình trở nên thanh tịnh, thì đó là một điều rất là khó để có thể giúp đỡ được cho họ. Nhưng mà với những người mà có thực hành Phật pháp thì câu chuyện nó lại trở nên rất là dễ dàng. Nói ví dụ như là những người mà Tây Tạng, mà khi mà họ trong gia đình một người Tây Tạng mà có một người ra đi, có một người mất đi, thì họ sẽ mời các bậc thầy đến nhà để làm các cái lễ để giúp cho tâm thức hay là giúp cho linh hồn của người mới mất được biết cái cách thức cần phải làm cái gì trong vòng 49 ngày đầu tiên. Trong vòng 49 ngày đầu tiên ấy, thì các bậc thầy hoặc là thành viên gia đình sẽ giúp cho linh hồn của người chết hiểu được về những cái lời dạy về trung ấm, hiểu được những cái điều mà linh hồn nên làm cái gì và cần làm cái gì để đi theo cái con đường vô ngã, đi theo cái con đường tịnh hóa cái tâm thức của mình và hiểu được bản chất của vô thường, và từ đó có thể giúp đỡ được chính họ và có được cái cuộc đời tiếp theo, có được cái tái sinh tốt hơn trong cuộc đời tiếp theo. Thì trong suốt 49 ngày đầu tiên kể từ lúc mà một cái người đó trút cái hơi thở cuối cùng, thì có rất nhiều việc mà thành viên gia đình có thể làm để giúp cho cái tâm thức hay là cái thần thức, hay là gọi là cái nói theo ngôn ngữ dân gian, tức là giúp cho linh hồn của người đã mất có thể tìm được cái cảnh giới tốt đẹp để tái sinh, và để có được cái tái sinh tốt đẹp là như thế này. Thứ nhất là thành viên của gia đình có thể cúng dường Phật Pháp Tăng, có thể nhờ các bậc thầy đến để khai thị cho linh hồn của người đã mất, và có thể cúng dường cho Phật Pháp Tăng Tam Bảo, có thể bố thí cho người nghèo những người cần thiết, chẳng hạn như là bố thí thực phẩm, bố thí thức ăn, quần áo. Rồi đặc biệt là gia đình nên cúng dường nến bơ, hay còn gọi là cúng dường đèn bơ, cúng dường ánh sáng lên Tam Bảo Phật Pháp Tăng. Và chúng ta có thể trì tụng các kinh chú, chúng ta có thể thực hành thiền định, và chúng ta có thể đọc các cái bài hướng dẫn về trung ấm, để sau đó thì chúng ta giúp cho cái linh hồn, tức là giúp cho cái thần thức của cái người mới mất trong vòng 49 ngày đầu tiên, để họ biết là họ nên đi đâu, về đâu, và họ nên đi theo cái cảnh giới nào. Thì nếu như mà gia đình của có người mới mất mà làm những việc này trong vòng 49 ngày đầu tiên, thì thực sự là sẽ giúp đỡ được cho họ để có được cái tái sinh vào cái cảnh giới an lành. Thì khi mà chúng ta biết được những điều này, thì trước tiên là chúng ta sẽ tự giúp cho chính bản thân mình
và sau đó thì chúng ta sẽ giúp cho những người khác ở xung quanh chúng ta. Khenpo. So these are the way a short explanation I can say, or the brief explanation of the Bardo of the Dhammata. So if you wanted to, know more, then you can also read the Bardo of the Dhammata, the teaching of the Bardo. You can read that, and there it explains a lot of, about the peaceful deities and the wrathful deities. When it appears, it appears like that, So it teaches us, it says about all the peaceful and wrathful deities. So here in this instruction, it says that the main point is, do not afraid about all these appearances. You should abandon the fear and terror towards all these appearances, and then try to be aware in the natural state of your mind, free from all the afflicted emotions, just to understand, just to be aware and understand the impermanence nature of the appearances, and be in the natural state of your mind, a pure natural state of your mind. That is the main practice of the Bardo of the Dhammata. You should practice like that. That is the crucial instruction. Whatever it appears at the time of the Bardo of the Dhammata, you shouldn't have any kind of fear, any kind of what you call fear and terror, and remain in a peaceful and purity of your mind. So that is the real and the ultimate instruction in this Bardo of the Dhammata. So yes, okay. Như vậy là thầy vừa mới giải thích một cách ngắn gọn cho quý vị về thế nào là trung ấm pháp ấm. Để hiểu thêm, xin lỗi là trung ấm pháp tánh. Để hiểu thêm về trung ấm pháp tánh thì quý vị có thể đọc thêm các tài liệu nói về 6 trung ấm. Trong đó thì trung ấm pháp tánh sẽ nói nhiều, giải thích một cách rất là cụ thể về thế nào là các vị bổn tôn an bình và thế nào là các bổn tôn phẫn nộ, và tại sao các cái vị bổn tôn đấy lại xuất hiện trong những hình tướng rất là ghê sợ như vậy. Một cái điều then chốt ở đây mà thầy muốn nhấn mạnh là bản thân ở trong cái lời kệ gốc đã nói rằng là quý vị trong cái khoảnh khắc trong cái thời điểm của trung ấm pháp tánh, điều quan trọng nhất là quý vị không được sợ hãi, quý vị không được kinh sợ. Dù là các bổn tôn có xuất hiện dưới hình tướng là an bình hay phẫn nộ thì quý vị cũng không được sợ hãi, bởi vì quý vị phải hiểu rằng tất cả mọi sự xuất hiện đó, mọi hiện tượng xuất hiện đó đều là sự phóng chiếu, sự phản chiếu của tâm thức của quý vị, của trí tuệ của quý vị mà thôi. Và quý vị phải luôn luôn an trú ở trong tỉnh giác, tâm thức của quý vị luôn luôn ở trong tỉnh giác, và quý vị luôn luôn ghi nhớ rằng là không có một cái gì là có bản ngã cả, mọi thứ là đều vô ngã và mọi thứ là đều vô thường, cho nên là quý vị không có gì phải sợ hãi và luôn luôn tỉnh giác ở trong giai đoạn trung ấm pháp tánh. Thì đấy là điều mà quý vị cần phải ghi nhớ và quý vị cần phải thực hành hàng ngày, để vào cái thời điểm mà cận tử, thời điểm pháp tánh nó xảy ra thì quý vị đã quen thuộc với tất cả những điều này rồi. Và điều quan trọng nhất là thầy vẫn luôn luôn nhấn mạnh, đấy là gì? Trong mọi tình huống, dù là điều gì khủng khiếp nhất xảy ra thì tâm thức của mình luôn luôn phải an định và tâm thức của mình luôn luôn tỉnh giác và hoàn toàn là không có những cái cảm xúc nhiễm ô như là sân giận, như là tham lam, như là bám chấp, như là ảo tưởng. Thì tâm thức của chúng ta hoàn toàn phải trở về với trạng thái bản nguyên, bản tánh của tâm, đấy là thanh tịnh và không vô ngã. Tâm của chúng ta là thanh tịnh và vô ngã và luôn luôn ý thức được về vô thường. Đấy là điều mà quý vị cần phải thực hành trong cuộc sống hàng ngày. Khenpo làm. Okay, so that is about the birth of the Dhammata. So on this Friday would be the last teaching of the Bardo session. So I hope that you all understand about the teaching about the Bardo. So I
hope that I also hope that you will try your best to practice it and try to purify one's mind as well, as much as you can. So lastly, I would like to dedicate the medit for the all. Yeah. Như vậy là thầy đã tạm dừng cái buổi giảng về trung ấm cận tử và trung ấm pháp tánh ở đây. Buổi giảng tiếp theo vào tối thứ Sáu, thầy sẽ tiếp tục giảng cái phần còn lại của cái series bài giảng về thân trung ấm, và đó cũng là cái bài giảng cuối cùng về cái nội dung thân trung ấm của chúng ta. Thầy hy vọng là quý vị đã hiểu được cái bài giảng của thầy và quý vị có thể áp dụng, ứng dụng vào trong cuộc sống hàng ngày, thực hành hàng ngày, và để tịnh hóa được cái tâm thức của mình càng nhiều càng tốt. Và cuối cùng thì thầy xin được hồi hướng công đức vì lợi lạc của tất cả các chúng sinh hữu tình. Khenpo là. Sonam de tam je zibang top nenge be dan nam ban je de ge gana je balon dubai sebe zole do do rasho jambal bawo je dar gemba dan kun do zambon de an de jin de da kun ge je zondalo de ge wa de da tam je rab do. Okay, everyone, now take a rest. I will see you in this Friday. Thầy xin cảm ơn tất cả quý vị đạo hữu đã tham gia cái buổi học pháp tối ngày hôm nay. Và bây giờ thì chúc quý vị đạo hữu ngủ ngon, và thầy sẽ hẹn gặp lại quý vị đạo hữu vào buổi tối thứ Sáu của tuần này. Xin cảm ơn quý vị đạo hữu.